Xin chào mừng quý vị và bạn quay trở lại với kênh Bá Hùng Audio. Clip này xin mời quý vị bạn thưởng thức âm thanh của cặp Calip RF7 độ nhạy 100 dB, kích thước rất là to lớn, đáp ứng mọi căn phòng có diện tích từ 5-60m đều rất là tốt. Loa sở hữu hai loa bass 25 cm, độ nhạy 100 dB. Nên clip này em sẽ test với lại một chiếc âm ly đèn của thương hiệu Unison Research, có model là Sinfonia. Đây là một chiếc âm ly cực kỳ hay. Âm ly này thì đã được bác khách ở Sài Gòn bái đặt cọc rồi. Và bây giờ thì em test với cặp loa Calip này để chúng ta cùng thưởng thức âm thanh rất là tuyệt vời. Và nếu như bộ này, âm ly Unison Research là một sản phẩm dùng lướt, thưa quý vị bạn, có giá cũng rất là tốt. Nhưng do em đã nhận đặt của bác khách trong Sài Gòn rồi, cho nên là em cũng không báo giá nữa. Và cặp loa này thì có mức giá là niêm yết là 90 triệu 400 nghìn đồng. Thì tại Bá Hùng Audio, nếu như chúng ta mua cặp loa này thì sẽ tiết kiệm được hơn 20 triệu đồng. Thưa quý vị bạn, để có mức giá cụ thể, xin mời mọi người liên hệ trực tiếp với em qua số điện thoại 0978 263 263 hoặc qua trực tiếp tại Bá Hùng Audio số 32 đường Vũ Phạm Hàm để trải nghiệm âm thanh của cặp Calip này. Có thể nói rằng với mức giá dưới 100 triệu thì cặp Calip này em đánh giá hoàn toàn là xứng đáng và có thể là còn vượt trội hơn rất nhiều so với các đối thủ khác cùng phân khúc, thậm chí là hơn 100 triệu. Đó, cặp Calip này có rất là nhiều thế mạnh về giọng trung kèn, về giải trầm, rồi về một cái công suất lớn, rồi về độ nhạy cao, mặc dù là loa rất to nhưng lại rất ưa âm ly đèn hoặc là âm ly class A, độ nhạy công suất vừa phải. Chất âm cực kỳ là ngọt ngào. Nếu như quý vị bạn có những cặp loa nào tầm tiền như thế này muốn so sánh thì bên em sẵn sàng thi đấu luôn với một cái cặp loa mức giá nhỉnh 60 triệu đồng, thì chắc chắn rằng sẽ rất khó có đối thủ nào vượt qua được cái cặp loa này. Calip RF7 ba la mã, cặp loa mới nhất hiện nay của thế hệ RF7, chất lượng âm thanh cực kỳ tuyệt vời. Để chứng minh điều đó, xin mời mọi người hãy đeo tai nghe và cảm nhận ngay sau đây một bài hát rất quen thuộc của ca sĩ Tuấn Anh và Phương Phương Thảo. Trầm của cặp loa này rất khủng khiếp, thưa quý vị bạn. Trầm nó rất là sâu. Nếu như anh em có phòng rộng, muốn một không gian âm nhạc lan tỏa thì đây sẽ là một cặp loa rất xứng đáng trên tầm giá trên dưới 60 triệu. Ta được yêu, rồi một ngày một mình ta buồn thiu. Biết trong vắng, biết thức trắng và biết nếm trái đắng. Mà đời thì như chiêm bao, khi yêu nhau biết ra sao ngày sau. Tình đầu thường lên men đau, nên đôi khi trái tim như nhỏ màu. Đường tình nào biết đến phút cuối, bẽ bàng rồi lòng chợt ngất tiếc nuối. Thì tình đầu chỉ còn trong kỷ niệm mà thôi. Em ơi em đâu rồi? Làm sao anh hôn xong tóc rồi? Em ơi em đâu rồi? Làm sao ta có đôi? Em ơi em đâu rồi? Mộ bia để tên em đó sao? Em ơi em đâu rồi? Để tình đầu là tình cuối đau lòng nhau.
là những thương đau, tình đầu hay tình sau, hay cơn mơ khi thức trắng đêm mau. Chỉ là cơn mộng thôi, mà người đời được nhìn cơn mộng trôi. Lúc bỡ ngỡ, lúc gắn bó, và có lúc sóng gió. Dù tình thì rất mong manh, khi ta yêu trái tim ta màu xanh. Dù tình đẹp như trong tranh, những tranh xuông vẫn không như lòng muốn. Tình trần thì vẫn qua bát ngăn, mà đường trần thì vẫn thấy quá ngắn. Thành một đời chỉ toàn ôm kỷ niệm mà thôi. Em ơi em đâu rồi, làm sao anh hôn làm tóc rồi. Em ơi em đâu rồi, làm sao ta có đôi. Em ơi em đâu rồi, mộ bia để tên em đó sao. Em ơi em đâu rồi, để tình đầu là tình cuối đau lòng nhau. Em ơi em đâu rồi, làm sao anh hôn làm tóc rồi. Em ơi em đâu rồi, làm sao ta có đôi. Em ơi em đâu rồi, mộ bia để tên em đó sao. Em ơi em đâu rồi, để tình đầu là tình cuối đau lòng nhau. Em ơi em đâu rồi, để tình đầu là tình cuối đau lòng nhau. Em ơi em đâu rồi, để tình đầu là tình cuối đau lòng nhau. Vào sân em chiều thu gió lạnh êm đềm, vàng sân lá đổ cho mềm chân em. Tại vì hai đứa ngây thơ, tình tôi sao ấy là ngơ ngẩn. Nhìn vầng trăng sáng lung linh, nhìn em 16 như cành hoa lên. Rồi mùa thu ấy qua đi, chợt em 18 chợt nghe lạnh lùng. Thuyền đành xa bến sang sông, hàng cây chút lá tình đi lấy chồng. Ngọn trúc đào mùa thu lá rụng bay vào sân em. Người đi biết về phương nào, bỏ ta với ngọn trúc đào bơ vơ. Thank you.
chiều xưa có ngọn trúc đào, mùa thu lá rụng bay vào sân em. Chiều thu gió lạnh êm đềm, vàng sân lá đổ cho mềm chân em. Tại vì hai đứa ngây thơ, tình tôi sao ấy là ngơ ngẩn. Nhìn vầng trăng sáng lung linh, nhìn em mười sáu như cành hoa em. Rồi mùa thu ấy qua đi, chợt em mười tám chợt nghe lạnh lùng. Thuyền đành xa bến sang sông, hàng cây chút lá tình đi lấy trâu. Chiều nay nhớ ngọn trúc đào, mùa thu lá rụng bay vào sân em. Người đi biết về phương nào, bỏ ta với ngọn trúc đào bơ phơ. Người đi biết về phương nào, bỏ ta với ngọn trúc đào bơ phơ.